There's a shadow dancing in the night without a sound or anything. Is anybody here beside me? It's possible I make believe, as long as I can feel your body. It doesn't matter what is real. Hi, thân chào các bạn đến với kênh của mình, Tune In Daily Life Podcast. Các bạn, hôm nay là mình ngồi ngoài ban công. Lúc này là 9 giờ tối, nhưng mà trời nó vẫn sáng như vậy đó các bạn. Mình không có bật đèn nha các bạn.
Đấy, và mình cũng không có maquille nha các bạn, coi như là để cái mặt mộc lên mình nói chuyện với các bạn đó. Hôm nay có một điều mà mình cảm thấy mình phải chia sẻ với các bạn, đó là những người già ở Na Uy đó các bạn. Họ có khác xa gì với những người già ở Việt Nam hay không? Thì mình muốn chia sẻ với các bạn. Nó hoàn toàn khác xa nha các bạn. Rất là khác, và khác rất là nhiều nha các bạn. Thì chủ đề hôm nay là những người già ở Na Uy và những người già Việt Nam nó khác nhau như thế nào. Thì mình cũng 60 tuổi rồi, thì mình cũng già, nhưng mà chưa đến cái tuổi già giống như mẹ của mình, là những người già mà họ đã về hưu lâu rồi, là khoảng từ 80 trở lên đó các bạn. Đấy, thì những người đó thì họ không có đi làm, họ chỉ ở nhà thôi. Lâu lâu thì những cái viện dưỡng lão á các bạn, họ tới họ đón, rồi họ đưa vô một cái trung tâm để có những buổi sinh hoạt, xong rồi ăn một bữa cơm nóng vào lúc 2 giờ, xong rồi thì họ được đưa xe đưa về tới nhà. Đấy, cho nên cuộc sống của họ chỉ quay quẩn ở trong nhà không thôi các bạn. Nếu mà con cái có thương thì tới thăm, hoặc là con cái tới đưa đi chơi chỗ này chỗ kia. Đấy, nhưng mà cũng tùy người các bạn. Có người thì không có con cái, có người thì có con cái quan tâm nhưng mà họ lại không thích, họ không muốn. Ví dụ như bên sát vách nhà mình có một bà già, thì mình nghĩ chắc bà ta cũng cỡ như tuổi mẹ mình á. Thì lúc mình mới dọn về đây á, thì mình có cúng cơm tân gia đó các bạn. Thì mình có cúng, phong tục của mình là cúng xong thì mình chia cái phần cơm cúng đi cho những người thân hoặc là bà con hàng xóm gì đó ăn. Thì khi mình mang tới thì bà ta từ chối. Bà ta nói là bà ta nhà có nhiều đồ ăn lắm, tại sao phải cho bà ta những món ăn này. Bà ta cũng không thích ăn món ăn Việt Nam, cho nên bà ta nói là mang về đi, bà ta không có lấy. Đó, như là bà ta từ chối thẳng thừng, là mình như là mình muốn làm quen đó các bạn. Tại mình mới dọn về thì mình mang thức ăn sang, thì mình cũng tỏ ý muốn làm quen các bạn. Nhưng mà họ trả đồ ăn lại và họ nói là bộ mày nghĩ tao không có thức ăn ở nhà hả? Bà ta nói thẳng như vậy luôn đó các bạn. Đấy, đó là một điều khác với phong tục Việt Nam mình nha các bạn. Rồi, một cái phong tục nữa là tự vì cái ban công của bả đó thì nó sát với cái ban công của mình. Nó chỉ có một miếng vách tôn chia làm đôi thôi. Cho nên mình ở phía bên này mình vẫn nghe người ta nói chuyện bên kia. Thì con gái của bà ta có ghé thăm bà ta, thì có nói là hôm nay có những cái chương trình gì ở gần đâu đây đó, thì con gái của bà ta muốn đưa bà ta đi chơi. Thì bà ta từ chối, bà ta không đi. Thì con gái bà ta có nói là mẹ ơi, mẹ già rồi thì mẹ phải hoạt bát, hoạt động, phải nói chuyện với bà con xóm giềng, đến thăm người ta, chào hỏi người ta, hoặc là có những cái sự kiện này thì mẹ đi với con. Bà nói không, mày đi đi, ta không đi đâu. Bà ta ở nhà. Cho nên họ sống, có nhiều người họ sống rất là cô lập đó. Thì các bạn biết rồi, khi mà mình sống cô lập thì đương nhiên mình có cái cá tính hơi đặc biệt, có thể gọi là trầm cảm, hoặc là một cái cá tính sống chỉ cho riêng mình và chỉ nghĩ cho cá nhân của mình, không có nghĩ cho mọi người hoặc là chia sẻ với ai. Cho nên nó khác biệt với người già Việt Nam mình. Người già Việt Nam mình thì hay giúp con cái, chăm lo cháu, rồi hay đi chơi chung với gia đình, con cái các bạn. Khi mà con cái nó mời đi là
cha mẹ là đi liền luôn, tại vì họ nghĩ là họ không sống bao lâu nữa, họ muốn đi chơi chung với con và cháu, rồi một ngày nào đó họ ra đi đó. Cho nên nó khác biệt lắm các bạn, khác biệt với những người già ở đây. Rồi ngày hôm nay mình có một chuyện rất là buồn cười, tại vì bà ta thì mình cũng đã kể rồi, bà ta không có đi làm, ở nhà. Cứ lâu lâu cái bà ta cứ đứng phía bên ban công của bà nhìn qua cái bên ban công của mình. Bà cứ nhìn những cái món đồ đạc của mình ở trên cái ban công của mình đó các bạn, như là tò mò vậy các bạn. Đứng nhìn đã xong rồi đi. Cái một ngày gì không biết bao nhiêu lần bà cứ nhìn chăm chăm vô đồ đạc của mình thấy rất là khó chịu. Cho nên mình mới dời hai cái kệ ra ngoài cái ban công, rồi mình mua những cái tấm bạc mà cover những cái kệ đó lại các bạn, thì mình chắn ngang cái ban công lại để cho có một cái ranh giới giữa hai người, đừng có ai xen vô cái cá nhân của người khác. Mình cảm thấy rất là khó chịu, phải không các bạn? Mình có cảm thấy, mình không biết là các bạn nghĩ sao, chứ ví dụ như các bạn để đồ đạc trên cái ban công của nhà các bạn, mà có ai cứ tò mò ngày nào cũng tới dòm ngó xem, các bạn thấy có khó chịu không các bạn? Đấy, thì để mình kể tiếp cho các bạn nghe nha. Đây các bạn, đấy, thì phía sau hai cái kệ này mà mình có cover cái hai miếng bạc này đó, là cái ban công của nhà bà ta. Thì sáng nay mình mua hai cái cover này của Temu, xong rồi mình đưa hai cái kệ ra, mình trùm lại, mình chắn ngang. Thì lúc mình làm thì bà ta cứ hỏi là, bà ta ở phía bên ban công của bà đó, bà cứ nói là có cần giúp đỡ không, có cần giúp đỡ không. Mình không có trả lời. Bà thì già rồi, mà bà ở phía bên ban công của bà, mà bà cứ hỏi là mày có cần giúp đỡ không, mày có cần giúp đỡ không. Cái nghĩa mình, cái cách hỏi đó giống như là hỏi cho có lệ, lịch sự, vô ích, phải không? Mình không có trả lời. Cái xong khi mình cover xong rồi, mình đẩy cái kệ qua đó, cái bà nổi điên lên các bạn. Bà nổi điên lên. Cái lúc mà mình cover cái tấm bạc vô á, thì bà nói là nhìn rất là đẹp, nhìn rất là đẹp. Cái xong mình đẩy cái kệ chắn ngang hai cái ban công lại. Thì bà ta nói chứ, lúc mình ngồi trong nhà, cái bà ta chửi rủa hét xô đẩy cái kệ của mình, rồi nói là không có đẹp tí nào hết. Đồ đạc của nhà mày là đồ đạc rác rưới, mày trưng bày ra đây giống như là đồ rác rưới, không có đẹp. Bà xô, bà đẩy, bà chửi, bà hét tung lên hết các bạn. Mình cũng làm thinh luôn các bạn. Mình vẫn tiếp tục gắn thêm một cái kệ thứ hai. Thì bà càng nổi điên lên, xong bà hét lên cho mấy người ở gần đây á. Bà nói là mọi người tới đây xem nè, cái người ở cạnh nhà tôi á, nó làm như vậy nè, nó khóa, tiếng Anh lại là blocking á các bạn. Bà nói là nó blocking cái ban công của tôi lại nè. Mà ban công nào của bả đâu, cái ban công của phía bên mình, thì nhà của mình, cái ban công của mình muốn làm gì mình làm. Có nhiều nhà thì họ mua cái miếng trắng á các bạn, miếng trắng mà kéo ra kéo vô được các bạn, họ chắn ngang mà cái chiều cao cũng bằng như vậy. Nhưng mà mình thì mình nghĩ là nhà mình có kệ rồi, cho nên mình không có mua cái miếng kéo đó nữa, chắn ngang. Tại vì miếng kéo đó mua cũng là 1-2 ngàn đồng kron đó các bạn, là khoảng 100-200 đô, nhưng mà nó vô ích. Còn cái kệ của mình á, thì mình mua cái cover, mình cover lại thì mình có thể để đồ đạc ở trong được đấy. Ví dụ như là những cái đồ làm vườn á các bạn, như là những cái chậu hoa của mình nè. Bây giờ thì mùa hè, nhưng mà mùa đông thì đâu có trồng hoa ngoài ban công được, thì mình đút vào đó đấy. Thì những cái đồ làm vườn của mình đưa vào đó. Bà chửi, bà nói chứ đồ đạc của mày là đồ rác rưới, loại đồ bỏ này nọ đấy các bạn. Đấy các bạn.
Còn những người già Việt Nam mình thì lại khác. Những người già Việt Nam mình thì luôn luôn lo lắng cho con cháu, và có thời gian rảnh thường thường là hay giúp đỡ con cháu từ công việc nhà đến cơm nước. Coi như là người già Việt Nam mình họ chú trọng trong cái cuộc sống gia đình của họ nhiều hơn, ít có thời gian mà để ý người hàng xóm nó như thế nào, người hàng xóm nó ra sao, những giờ giấc của họ. Coi như là họ chỉ tập trung chú ý hàng xóm có cái gì, hàng xóm làm cái gì. Mà những cái hành động như vậy, những cái tư cách như vậy rất là dễ bị trầm cảm các bạn. Tự vì nếu mình tập trung vào mình tập trung vào gia đình mình dùng những cái giờ rảnh rỗi của mình làm những cái gì nó thiết thực. Tự vì một ngày mình đi rồi, mình xa mất con cái cháu chắc của mình rồi. Đấy, cái gia đình của họ là cái niềm vui. Nhưng mà người Na Uy này mạnh ai nấy sống, nhà ai nấy sống. Cho nên khi họ già rồi có cơm ăn, có tiền rủng rỉnh, nhà cửa đầy đủ, họ không biết làm gì. Cho nên cái bộ óc của họ hay tìm tòi, tò mò những người xung quanh sao, làm gì, như vậy đó các bạn. Mà khi mà có cơ hội mà ngồi lại chung với nhau thì họ bắt đầu kể nhà hàng xóm như thế này, nhà hàng xóm như thế kia, người này như thế này, người này thế kia đó. Chứ họ không có kể những cái khoảnh khắc hạnh phúc của họ trong gia đình của họ. Họ chia sẻ những cái hạnh phúc đó với nhau đâu các bạn. Đấy, tại vì người mình thì mình gần gũi với con cháu hàng ngày. Cho nên nếu mình có gặp bạn của mình sẽ kể những cái hạnh phúc của mình khi mình được gần con cháu. Còn họ thì con cháu nhà cửa của họ mà ai nấy ở, cho nên họ đâu có biết con cháu chắc của họ có những cái hoạt động gì mà họ có thể chia sẻ được với bạn bè của họ, những người già đồng lứa tuổi. Cho nên cái thời giờ rảnh rỗi của họ là đi soi mói hàng xóm các bạn. Đấy, nó là như vậy. Rồi mình còn kể thêm cái chuyện cuối cùng của những người già ở trong viện dưỡng lão nha các bạn. Đấy các bạn, thì đó là những người già mà còn khỏe, có nghĩa là họ còn sống trong ngôi nhà của họ. Còn những người mà họ bệnh nặng rồi đó, rồi hoặc là họ không tự lo cho họ được đó, thì họ phải vô viện dưỡng lão các bạn. Đấy, thì trong viện dưỡng lão thì đương nhiên những người đó họ chênh lệch tuổi chỉ một vài tuổi thôi. Thì trong đó đương nhiên có đàn ông đàn bà mà cái lứa tuổi 80 rồi nha các bạn, mà họ vẫn còn biết yêu đó các bạn, họ vẫn còn biết ghen đó các bạn. Đó, có nghĩa là khi có những buổi sum họp với nhau, ngồi chơi những trò chơi hoặc là ăn trưa này nọ đó các bạn, người này nhìn người kia rồi tỏ tình với nhau nữa các bạn, tỏ tình với nhau ở cái lứa tuổi 80 mấy á các bạn. Mà nếu mà bà này mà thấy ông này mà được có một cái bà khác chú ý, cái bà đó ghen nha các bạn. 80 mấy tuổi đó các bạn, mà còn ghen còn yêu á các bạn. Đấy, tại vì mình có đi làm trong viện dưỡng lão một thời gian ngắn, tại vì mình có học trong ngành ngành y dược các bạn. Thì mình sau học xong 2 năm thì mình có đi thực tập. Đấy, thì trong cái thời gian thực tập thì mình tìm hiểu được và mình biết được những người già Na Uy là như vậy. Đấy, rồi khi mà mình ngồi mình nói chuyện tâm sự với họ đó, thì đa số 90% là họ không có chuyện gì vui để mà họ nói với mình hết á. Toàn là những chuyện buồn, những chuyện bực bội, những chuyện không đồng ý, những chuyện không vừa lòng, những chuyện cần phải
trau dồi, thay đổi lại. Đó, coi như là họ hoàn toàn không đồng ý với những gì họ đang có. Nếu mà họ có nói một lời khen gì đó, tất cả chỉ là giả tạo, có nghĩa là vì lịch sự thôi các bạn. Nhưng mà ở trong của họ là toàn là chỉ trích, chê bai, không đồng ý, không vui. Đó. Thì những người già các bạn, mình nhìn cái gương mặt đó của họ là mình biết liền là người đó có phúc hay là không phúc. Những người mà có những cái cá tính như vậy đó, gọi là negative á các bạn, thì cái gương mặt họ, những cái cơ thịt này nè các bạn, nó cứng lắm, và nó xấu lắm các bạn. Đấy. Nhưng mà những người mà vừa lòng với những gì mình đang có, chấp nhận những gì mình đang có và tự yêu thương bản thân mình á, thì cái gương mặt của họ phúc hậu, những cái cơ thịt nó không có căng cứng. Khi mình buồn á thì cái cơ thịt môi của mình á nó xuống, nhưng mà khi mình vui á, mình tươi cười hoài á, thì cái cơ thịt miệng mình nó đi lên. Thì ở cái khu mắt mình cũng vậy, với lông mày mình cũng vậy. Khi mà mình luôn luôn tức giận, bực bội, không vừa ý á, thì cái cơ thịt này nó hay đi xuống. Đấy, nó đi xuống như vậy. Nhưng mà mình luôn luôn vui, phấn khởi và toại nguyện với mình gì đang có, thì cái cơ thịt ở chỗ này của mình là đa số là nó đi lên. Đấy, đó mình cười đó. Đấy, thì nó lên. Và ở dưới cái mí mắt mình nó có hơi mộng, là như là mình cười nè, thấy các bạn không? Thì nó có mộng ở dưới mắt. Đó là những người hạnh phúc. Đấy. Cho nên khó nói lắm các bạn. Mình đang ngồi trên ban công, thì bà đóng cửa rồi, bà đi ngủ rồi các bạn. Mấy bạn người già người ta đi ngủ sớm lắm. Thì bây giờ công việc của mình thì cũng yên ổn, cho nên khi mình đi làm về thì mình có thể ngồi ngoài ban công được. Mình dọn về đây 3-4 năm rồi, mà chỉ có năm nay mình mới ngồi ngoài ban công nha các bạn. Mấy năm trước là không bao giờ mình ngồi ban công đâu, tại vì mình làm ca đêm á các bạn. Cho nên giờ này là mình đi làm rồi, mình đâu có ngồi ngoài ban công được. Sáng thì mình ngủ dậy rất là trễ. Sáng sớm thì ít có ai ngồi ngoài ban công lắm. Đó. Thì mình nghe bên cái ban công của bả, có hai người đàn bà nói chuyện với nhau. Thì mình ngồi bên đây mình nghe. Thì bà ta đi kêu một bà hàng xóm qua, xong bà ta chỉ, nè bà thấy không, đó nó blocking cái ban công lại như vậy đó. Nó để hai cái kệ vô đây á, nó chắn ngang như vậy á, làm che khuất hết cái ban công của tôi. Tôi không có nhìn được, thấy bà con làng xóm phía bên kia. Cái xong cái bà hàng xóm đó mới nói chứ, ôi trời ơi đẹp quá, ôi hay, thật là hay. Bây giờ bà có một cái bức tường, một cái bức tường ngăn lại, thì coi như là nó che đi những cái phiền toái của cái bên kia. Coi như là bà có một cái cuộc sống riêng tư của bà, thì có cái gì đâu mà là trở ngại. Bà nói không, nó làm như vậy thì tôi không nhìn thấy hàng xóm được. Thì bà này bà nói chứ, nếu muốn nhìn hàng xóm thì bà đứng lên bà cũng có thể nhìn được. Tôi cũng nhìn thấy hàng xóm mà. Xong cái bà già đó bà nói tiếp, bà nói bà biết không, cái ban công của nó toàn là chứa đồ rác rưới không à. Mỗi ngày nào tôi cũng đứng đây tôi nhìn qua thấy hết á, nó toàn là chứa đồ rác rưới không à. Cái xong cái bà bạn bà đó mới nói chứ, ồ nếu mà vậy thì tốt quá, nó có cái bức tường này rồi, có hai cái kệ ngăn rồi, thì bà đỡ thấy nó chứa rác rưới. Xong bà hỏi tiếp, vậy có nghĩa là bà thấy là cái kệ này là chắn như vậy là tốt hả? Cái bà bạn của bà mới nói chứ, theo tôi nghĩ là ở cái phía này nè gió nhiều lắm,
Cho nên á, cái cô ta để hai cái kệ này theo tôi nghĩ là cũng có mục đích là nó ngăn bớt gió đi. Đó, theo tôi nghĩ như vậy. Rồi bà ta nói tiếp, bộ bà không có thấy là ở cái hướng này có nhiều gió hả? Bà nói chứ, tôi ít khi nào ngồi ngoài ban công lắm, cho nên tôi cũng không biết là nó có gió hay nhiều hay không. Nhưng mà bây giờ bà nói thì tôi cũng nghĩ hình như vậy á. Cái hướng bên này thì gió rất là nhiều. Cái bạn bà mới nói tiếp chứ, đúng rồi, tại vì cái nhà của tôi nó quay thẳng về cái hướng phía bên cái view của bà đó, mà bà đang có bây giờ đó. Cái ban công của bà có cái view rất là đẹp, nhưng mà nó cũng hơi nằm về phía bên trái, cho nên ít gió. Còn cái căn hộ của tôi thì nó nằm đối diện ra mặt đường, nên gió rất là nhiều. Nên tôi biết là rất là nhiều gió, và cô ta để hai cái kệ đó cũng là mục đích để chắn gió. Đó các bạn. Cái xong cái bà nói, nếu vậy là bà nghĩ rằng là hai cái kệ này để đây là hay hả? Hay lắm sao? Bà nói, theo tôi nghĩ là mỗi người có một cuộc sống riêng tư. Nếu mà có hai cái kệ này nó cũng giống như một bức tường, thì là bà có cuộc sống của bà và cô ta có cuộc sống của cô ta. Có nhiều người họ ngồi ngoài ban công, họ không có thích ai dòm ngó. Mà nếu mà bà nói là ban công của cô ta chứa toàn rác rưới, thì bà đỡ phải nhìn rác rưới bên kia. Cái xong bà mới nói, ok, vậy là tôi đang làm phiền bạn đấy. Tôi đã đi qua, tôi kêu bạn qua đây xem, là coi như bạn đã dùng thời gian của bạn. Tôi xin lỗi bạn nha. Cái bà già đó bà nói với cái bà bạn của bà như vậy. Xong rồi bà nói tiếp, mà cái bà nói mình á, bà nói tiếp, bà nói mình á, mà cái cô đó đó hình như cô không có thích tôi. Cổ gặp tôi ở ngoài đường hay là ở ngoài hàng hiên, cổ không có chào tôi, không nói chuyện với tôi. Có nhiều khi thấy tôi mà cổ không muốn nhìn. Cái xong cái bà bạn bà mới nói chứ, thì mỗi người có mỗi cá tính. Chính tôi đã gặp cô ta rất là nhiều lần, mà có bao giờ tôi nói chuyện với cô ta đâu. Tôi gặp cô ta nhiều nhất là ở dưới garage á. Nhưng mà tôi có bao giờ nói chuyện với cô ta đâu. Cái chuyện đó là chuyện bình thường. Cái xong cái bà này bà mới nói, ồ, nếu vậy thì tôi đã làm phiền bạn quá nhiều. Nếu vậy thì cứ để cô ta để hai cái kệ đó đi. Cái bà ta nói xong bà bạn bà mới nói chứ, thì đương nhiên rồi, cái gì mà mới nhìn thấy lần đầu thì nó hơi ngứa mắt. Nhưng mà nếu mà nhìn thấy nhiều lần rồi á thì nó sẽ quen thôi. Rồi nó cũng thích hợp với bà thôi. Đó. Xong rồi bà bạn của bà mới đứng lên, đi ra cái ban công mới nhìn về hướng bên tay trái. Xong bà nói, tôi cũng nhìn thấy hàng xóm mà. Cái xong khi bà nhìn sao, bà nhìn qua bà thấy mình đang ngồi. Khi bà mới nói chứ, bà nói với bà kia chứ, cô hàng xóm của mày đang ngồi ở ngoài ban công á. Bà hàng xóm của mày là nghe hết những cái gì mình nói rồi đó. Thôi đi vô nhà. Cái hai bà kéo nhau đi vô nhà. Đấy, người Na Uy đó là họ như vậy đó. Những người già Na Uy đa số là họ như vậy đó các bạn. Có nghĩa là họ ăn không ngồi rồi á, không có việc gì làm á, thích đi nói xấu người khác, không có tự nhìn nhận ở nơi mình cái cuộc sống mình đang có như thế nào, nhưng mà lúc nào cũng chú ý với hàng xóm, người hàng xóm người ta như thế nào, người ta làm sao, rồi tò mò cái cuộc sống của hàng xóm. Còn riêng mình thì không chú ý tới. Đấy, thì các bạn thấy nhà mình, cái ban công nhà mình có rác rưới không, có chứa rác rưới hay không, thì đó, các bạn thấy rồi đó. Bà hét lên, bà nói với hàng xóm là nhà mình là toàn là chứa rác rưới các bạn. Mình mua 3 chậu bông ngày hôm nay, các bạn biết bao nhiêu không? Giá bao nhiêu không?
giá của nó là 975 kron, thì coi như là gần 100 đô đó các bạn. 100 đô thì cũng gần bằng 1.000 tiền Na Uy. Đó, thì chỉ có 3 chậu bông đó thôi á, mà hết 100 đô đó các bạn. Đấy, thì vật giá ở Na Uy á, cái gì cũng mắc hết các bạn. Mà khi mà nói đến mà trái cây hay rau củ quả, rồi hoa quả rất là mắc nha các bạn. Đó, mà chỉ có mùa hè thôi, mùa đông thì nó đâu có đâu. Đó, 3 chậu bông mà hết 100 đô, thì các bạn thấy sao? Rẻ không? Đấy. Quá trời bông. Mình mua cái chậu này là bông nó nở nhiều lắm rồi, nở to rồi, thì có thể là nó sẽ mau tàn đó các bạn. Cái bông này mình thích lắm. Cái bông này á thì được lâu lắm. Nó thọ lâu lắm các bạn. Tại mình ngồi ngoài ban công á, cho nên nó hơi ồn. Tại vì ở đây là ngay mặt đường, rồi ngay gần phi trường máy bay mỗi lần cất cánh đó các bạn, là ồn lắm luôn. Đấy. Ngày mai mình đi làm sớm rồi, bây giờ là 9-10 giờ rồi mà cũng chưa ngủ. Đấy các bạn. Đấy, cái lò nướng của mình đây nè, phủ lại rồi. Đấy, thì mình ngồi đây, thì mình nướng thịt ở đây, rồi cái bàn đây, thì mình kéo cái bàn vô là mình chỉ ăn thôi. Tại vì mình ở có một mình mà. Hôm nay mình đi mình thấy cũng có bộ bàn ghế nhỏ nhỏ để ngồi ngoài ban công á. Nhưng mà mình tính thấy cũng rẻ, có 50 đô thôi. Một cái bàn gấp lại với lại 4 cái ghế. Mình nghĩ nếu mà gấp lại rồi mình mang đi camping cũng được. Nhưng mà nhà mình nhiều đồ rồi các bạn ơi. Thôi, không mua. Đấy. 10 giờ rưỡi, gần 11 giờ đêm mà trời còn nắng như vậy á các bạn. Đó. Ngày mai thì mình đi làm sớm, mà giờ này thì còn ngồi đây. Ok nha các bạn. Đề tài về người già ở Na Uy và người già ở Việt Nam thì đến đây chấm dứt. Thì mời các bạn đón nghe chuyện vui, buồn vào những video kế tiếp nha các bạn. Thân chào và hẹn tái ngộ. Bye bye. The sun is about to set in the purple sea. There's a fire dancing in my flesh. Tranquility. Is anybody here beside me? It's possible I make believe. As long as I can feel your body.
There's a shadow dancing in the night without a sound or anything. Is anybody here beside me? It's possible I make believe, as long as I can